Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Hoàng đế hắc ám Guy Crimson là một trong thất sắc thủy tổ, 7 ác ma nguyên thủy đóng vai trò là trụ cột của ác ma tộc. Anh cũng là ma vương đầu tiên và là ma vương mạnh nhất series Slam Dataken cho đến thời điểm hiện tại của Light Novel. Thế nhưng cuộc đời của Guy không hề bằng phẳng như nhan sắc của anh cho lắm. Rất nhiều những sự kiện vô cùng thú vị liên quan đến đấng sáng tạo Vedanava, đến đệ nhất dũng giả Rudra và còn nhiều nhân vật máu mặt khác. Và ngày hôm nay để hiểu thêm về Guy Crimson, anh em hãy cùng Anime Wiki tìm hiểu về nhân vật này thông qua video 8 sự thật thú vị về Guy Crimson trong series Tensei Slam Dataken nhé. Lưu ý toàn bộ thông tin trong video được tổng hợp từ manga, anime và light novel của tôi chuyển sinh thành Slam. Fan anime hãy cân nhắc trước khi xem. Ngoài ra nếu anh em nào có nhu cầu mua phụ kiện điện thoại như tai nghe, ốp lưng, cáp sạc các thứ, đừng quên ghé qua ủng hộ shop phụ kiện điện thoại của Anime Wiki, bảo hành từ 6 tháng đến 1 năm, giá cước học sinh nhưng chất lượng thì bao phụ huynh đó nhé. Link shop ở phần bình luận và mô tả nha anh em. Sự thật đầu tiên, Guy từng giết chết kẻ triệu hồi mình đến nhân giới. Guy Crimson còn được gọi là xích sắc thủy tổ, kẻ từng khiến cả minh giới ngoại trừ một nhân vật phải khiếp sợ vì hào khí của mình, là hiện thân của sự kiêu ngạo từ khi sinh ra. Guy đã là một tồn tại tuyệt đối và nếu cứ tiếp tục phát triển theo thời gian, anh ta có lẽ đã trở thành vua của minh giới. Nhưng vào hàng vạn năm về trước, Guy đã được triệu hồi đến thế giới con người và đó cũng là bước ngoặt rất lớn trong cuộc đời của anh ta. Kẻ triệu hồi đã cao ngạo nói với Guy rằng: "Người đã trở thành người hầu của ta, vì thế hãy tuân theo mệnh lệnh một cách phù hợp với nguyên tắc thế giới." Sau đó Guy được giao nhiệm vụ tiêu diệt một quốc gia đối địch với Triệu Hoán Chủ, kẻ đã triệu hồi anh ta, với tư cách là ma tướng thượng cấp. Chỉ bằng một ma pháp hai kích đơn giản mang tên lời chúc tử vong, Guy đã tiễn hàng triệu sinh mạng về với đất tổ. Sau đó anh cũng thức tỉnh trở thành chân ma vương. Lúc này việc trở thành ma vương chỉ có tác dụng lấy lại được một phần nhỏ sức mạnh của Guy khi còn ở minh giới, nhưng nó đã đủ để anh ta trở thành thực thể vô song trên trái đất. Sau khi hoàn thành xong nhiệm vụ và thức tỉnh thành chân ma vương, Guy đã thoát khỏi thần chú trói buộc của kẻ triệu hồi mình, và với câu hỏi sẽ ra sao nếu có thêm nhiều linh hồn, liệu ta có trở nên mạnh hơn không, Guy đã tiêu diệt cả quốc gia của hắn. Đối với anh ta, đó là cái giá phải trả vì đã giao công việc cho kẻ thống trị minh giới. Kể từ đó trên thế giới xuất hiện chân ma vương đầu tiên, kẻ sẽ đóng vai trò cực kỳ quan trọng đến sự tồn tại của nhân loại sau này. Sự thật số 2, thất bại đầu tiên cũng là duy nhất của Guy. Sau khi tiêu diệt các vương quốc, những tiếng thét trong đau đớn và tuyệt vọng của nhân loại mang đến cho Guy cảm hứng về cái tên, và anh ta đã dùng linh hồn của họ để đặt cho mình cái tên Guy. Ngay lúc đó một luồng năng lượng cực lớn tuôn trao, Guy thêm một lần nữa tiến hóa và lấy lại được toàn bộ sức mạnh vốn có của mình. Anh ta triệu hồi thêm 2 ác ma nguyên thủy khác là lục sắc thủy tổ và thanh sắc thủy tổ đến nhân giới với tư cách là tùy tùng. Họ được trao cơ thể vật lý và tiến hóa thành công tử ác ma. Guy đặt tên cho họ là Misery và Ren, trong đó Misery mang nghĩa là khốn khổ, phản ánh đến nỗi khổ tận cùng của loài người vào ngày Guy trở thành ma vương, và Ren mang ý nghĩa là mưa, phản ánh đến cơn mưa của ngày hôm đó, nơi những giọt nước lập tức biến thành máu ở những nơi Guy đi qua. Câu chuyện chưa dừng lại ở đó, Guy bắt đầu rong ruổi khắp nơi để tận hưởng thế giới con người, và cho đến một ngày anh ta gặp được Vedanava. Dù là tấm chiếu cũ nhưng Guy luôn giữ tư tưởng như một tấm chiếu mới khi coi mình là kẻ mạnh nhất, tồn tại tối thượng ở thế giới này. Thế nhưng trên đường đời tấp nập, Guy đã vô tình gặp được Vedanava. Họ lập tức xảy ra một trận chiến và cũng rất nhanh chóng phân chia được thắng bại. Guy thua, anh ta thậm chí còn không đánh trúng Vedanava dù chỉ một lần và bị hạ gục chỉ với một đòn tấn công. Chừng đó là đủ để chúng ta hiểu đấng sáng tạo mạnh đến mức nào rồi đấy. Sau đó Guy đã cầu mong được chết, nhưng Vedanava đã bảo rằng ông yêu quý tất cả những tạo vật của mình và bất ngờ đưa ra một yêu cầu, đó là muốn Guy trở thành phán quan, kẻ duy trì cân bằng cho thế giới. Trong mắt Vedanava, loài người ngày càng phát triển, nhưng có những việc họ làm lại khiến thế giới diệt vong, và ông cần một người giữ cho nó ở mức kiểm soát được, và Guy sẽ đảm nhận nhiệm vụ đó. Theo đó Guy sẽ trở thành một ma vương, kẻ thù tối cao của nhân loại, khiến họ chỉ còn thời gian để đối phó với anh ta thay vì tàn sát lẫn nhau. Và kể từ ngày hôm đó, Guy chính thức ngồi lên chiếc ghế ma vương của thế giới. Sự thật số 3, Guy rất giàu có. Vâng, khác với Rimuru ở thời điểm mới xây dựng vương quốc phải đi lo từng miếng cơm manh áo cho thần dân, hay làm Riz từng bị trêu chọc là nữ hoàng thất nghiệp không đồng xu dính túi, thì Guy thực sự rất giàu. Và nếu có ai đó nói anh ta là người giàu nhất thế giới cũng không quá sai đâu. Thành tựu này của Guy đến từ quá trình miệt mài xây dựng của cải và thế lực của Misery và Ren. Số lượng đó nhiều đến mức đệ nhất dũng giả Rudra từng nói rằng ông ta sẽ tiêu diệt Guy, sau đó lấy hết chỗ kho báu của anh ta.
Vâng, đúng chất con nhà người ta anh em ạ. Vừa đẹp trai vừa giàu có lại mạnh vô đối thì ai chơi lại. Sự thật số 4, Guy sở hữu hai giới tính, là hiện thân của sự kiêu ngạo, thế nên có thể tóm gọn tính cách của Guy trong 2 từ, đó là rất kiêu ngạo. Mức độ ngông cuồng của anh chàng cao đến mức với những ác ma nguyên thủy có một quy luật, đó là họ sẽ phục tùng những kẻ đánh bại mình. Nhưng sau khi thất bại trước Vedanava, Guy đã nguyện chết thay vì phục tùng người khác. Thậm chí sau khi đồng ý với yêu cầu trở thành phán quan của thế giới, mối quan hệ giữa Guy với Vedanava cũng không phải là quản gia và chủ nhà, mà đó là một mối quan hệ bình đẳng như hai người bạn của nhau. Dù trong thâm tâm anh chàng này thực sự rất kính trọng Vedanava, anh ta cũng coi thường những người lần đầu tiên gặp mặt, nhưng cũng là một người rất thoải mái và cầu tiến trong các mối quan hệ. Như việc thích ăn đồ ăn của Rimuru đến mức cử 2 người hầu cận đến Jura Tempest để học nấu ăn, hay công khai khiêu gợi về tình dục với Leon Cromwell. Thậm chí khi Leon khăng khăng rằng anh ta thích phụ nữ hơn đàn ông, Guy cũng nhiều lần nguyện hóa thân thành phụ nữ để làm gì Leon thì chưa ai biết được. Ngoài ra có một sự thật cực kỳ thú vị, đó là Guy có thể thay đổi giới tính của mình vô cùng dễ dàng và nhập vai sâu đến mức ở một số thời điểm anh ta đã quên luôn giới tính thực sự của mình. Trong hình thức nam nhi, Guy là một soái ca vô cùng đẹp trai với đôi mắt màu đỏ thẫm được ví như là có thể làm lu mờ vẻ đẹp của những vì sao. Mái tóc vô cùng nổi bật với màu đỏ đậm hơn cả màu máu. Đây là trạng thái được anh ta đánh giá là tối ưu cho chiến đấu và có lẽ nó cũng rất thuận tiện cho việc tán tỉnh Leon Cromwell. Còn hình thức nữ được Guy tối ưu cho quá trình suy nghĩ, tính toán tốc độ cao và cả đi lừa tình cũng tầm level max khi là một người phụ nữ rất xinh đẹp, mái tóc dài màu đỏ, bộ ngực căng tròn đầy sức sống, cùng với một cặp mông nảy nhưng cũng rất nở, vòng eo thì mảnh mai đến mức trông nó như có thể bị gãy vậy. Thế nhưng em đừng để bị đánh lừa bởi sắc đẹp mê hoặc đó nhé, cực kỳ nguy hiểm đấy. Sự thật số 5, quá trình tiến hóa đặc biệt của Guy. Trong thế giới Slam, ác ma là chủng tộc tồn tại ở thế giới tinh thần dưới dạng tinh thần sinh mệnh thể và chúng không ngừng chiến đấu với nhau để sinh tồn. Bẩm sinh các ác ma đều sở hữu khả năng kháng ma pháp rất mạnh mẽ. Ngoài ra chúng còn bị giới hạn tiến hóa và sức mạnh. Cho đến thời điểm hiện tại của series chúng ta được biết, cấp bậc cao nhất mà một ác ma có thể tự mình tiến hóa được là ma tướng thượng cấp. Chỉ khi được đặt tên hoặc thức tỉnh thành ma vương, họ mới được mở khóa những cấp bậc tiến hóa sau đó. 5 cấp bậc tiến hóa của ác ma tộc bao gồm ác ma hạ cấp, ác ma thượng cấp, ma tướng thượng cấp. Đây là cấp bậc cao nhất mà một ác ma có thể tự đạt được. Sau đó họ sẽ không còn gia tăng lượng ma tố được nữa. Nhưng với ác ma tố không phải là thứ quan trọng mà kinh nghiệm mới là thứ quý giá. Nôm na mà nói, ác ma sống càng lâu thì càng mạnh. Đó là lý do vì sao Guy Crimson, ác ma đầu tiên được sinh ra lại mạnh mẽ đến vậy. Sau khi được đặt tên hoặc thông qua tiến hóa ma vương, ác ma tộc sẽ được mở khóa cây tiến hóa và có thể tiến hóa thành công tử ác ma, một cấp độ chỉ có trong truyền thuyết của nhân loại. Và cuối cùng là ma thần ác ma vương, cấp bậc cao nhất mà một ác ma có thể đạt được ở thời điểm hiện tại trong Light Novel. Đối với nhân loại mà nói, ma tướng thượng cấp là tồn tại cao nhất mà họ có thể biết được. Còn đối với những kẻ biết rõ về ác ma mà nói, chỉ cần nghe đến cái tên công tử ác ma thôi thì cũng đủ khiến họ run sợ và tuyệt vọng cùng cực. Trong series Slam, toàn bộ 7 ác ma nguyên thủy đều đã tiến hóa thành ác ma vương, nhưng 6 trên 7 số đó là dựa vào người khác, giống như trường hợp Rimuru ban tên cho Diablo ấy. Còn chỉ có duy nhất Guy là tự tiến hóa, và anh ta cũng là ác ma nguyên thủy duy nhất không có chủ. Ngoài ra dù rất mạnh nhưng khi mới được triệu hồi và tiến hóa thành ma vương, Guy chỉ đạt được 1/10 sức mạnh của mình khi ở minh giới. Dù chưa được công bố rõ ràng, nhưng rất có thể lúc tiến hóa thành ma vương cũng là lúc Guy trở thành công tử ác ma. Chỉ đến khi anh tàn soát quốc gia đã triệu hồi mình và sử dụng linh hồn của họ để tự đặt tên thì mới lấy lại được 100% sức mạnh như lúc ban đầu. Và từ đây có thể suy luận ra rằng bước đệm để Guy tiến hóa thành ác ma vương đó chính là việc tự đặt tên cho chính mình. Sự thật số 6, mối quan hệ máu mặt của Guy. Xuyên suốt series Slam dù rất tích cực thả thính và dụ dỗ, nhưng chân dũng giả Leon Cromwell không phải là người duy nhất Guy có cảm tình. Anh cũng rất quý Lampris và khá là thân thiết với Diablo. Hẳn nhiều anh em đến đây sẽ thắc mắc rằng tại sao lại gọi là Lampris chứ không phải là Ramirez. Trên thực tế, tôi đã tham khảo admin của page Tensura Fandom VN và nhận được góp ý rằng nhân vật này có tên chính xác trong databook volume 8.5 là Lampris. Cái tên Ramirez chỉ đơn thuần là cách phát âm của Lampris mà thôi. Nó cũng tương tự như cái tên của Vedora, khi chính xác chúng ta phải đọc là Verudora. Và vấn đề này thì anh em nào học tiếng Nhật sẽ hiểu rõ hơn đó nhé. Quay trở lại câu chuyện về Guy, mối quan hệ của anh ta với Lampris sâu đậm đến mức khi Leon nói sẽ giết cô, Guy đã thẳng thắn khẳng định nếu ai đụng đến nữ hoàng tinh linh anh ta sẽ giết chết người đó, cho dù có là Leon. Trên thực tế Guy và cả Lampris cùng Dino đều là đồng nghiệp của nhau, không phải với tư cách là ma vương mà họ là những người được Vedanava giao cho những trọng trách riêng biệt.
Dù cả Lamris và Dino đều được Tinh Vương Long đặt tên cho và cùng là đồng đội của Guy, nhưng Guy cũng chỉ thân thiết với Lamris mà thôi. Điều này có lẽ đến từ sự tôn trọng của Guy dành cho nữ hoàng tinh linh, khi trước đây trong lần Milim nổi loạn, chính Lamris là người đã giúp cô bình tĩnh lại, điều mà Guy không thể làm được trước đó. Sau sự kiện này, Lamris cũng mất đi toàn bộ sức mạnh và phải luân hồi chuyển sinh liên tục. Còn giữa Guy và Diablo, họ là bạn của nhau. Ngay còn ở minh giới, cả hai đã vả nhau suốt ngày, và Diablo cũng là ác ma duy nhất mà Guy tôn trọng. Sau này khi gặp nhau ở nhân giới, dù Diablo không đủ trình để so kèo với Guy nữa, nhưng anh ta cũng ngán ngẩm mỗi lần gặp gỡ thanh niên cuồng Rimuru này. Bởi lần nào cũng nghe Diablo kể lể về Rimuru như thế này, Rimuru như thế nọ, khiến Guy cảm thấy chán ngán. Và trên thực tế, dù Rimuru rất ngại mỗi khi gặp Guy, nhưng có lần khi Guy đến chỗ Rimuru chơi, Diablo còn đóng cửa đuổi cổ Guy về, khá là chất chơi phải không nào? Một lần khác thì Diablo lại tự tiện kêu Guy sang chỗ mình để hỏi chút việc, điều đó đã khiến Rimuru sợ xanh mặt. Thật ra là sợ cái sự lập dị của Diablo. Guy Crimson, ma vương mạnh nhất, vậy mà Diablo thích gọi là gọi, chẳng buồn hỏi ý Rimuru luôn. Bên cạnh Lamris và Diablo thì Guy có một người bạn tâm giao mà anh xem là tri kỷ nữa, đó chính là Rutora. Như trong video Anh hùng dũng giả và chân dũng giả, tớ đã nhắc đến việc ma vương và dũng giả có một mối quan hệ nhân quả theo cách giữa họ ít nhất phải có một trận chiến chia ly hoặc phản bội nhau, và nếu Guy là nhân thì quả chính là đệ nhất dũng giả Rutora. Sau cuộc gặp định mệnh với Vedanava và Veshado, người quan trọng thứ ba trong cuộc đời Guy xuất hiện, đó là Rutora, học trò của Tinh Vương Long Vedanava và chân dũng giả đầu tiên của thế giới. Với cái cớ là tiêu diệt ma vương và tiện tay đoạt luôn kho báu, Rutora đã khiêu chiến Guy. Trong trận chiến ấy, Rutora đã nhanh trí ban cho Guy cái họ Crimson. Thực tế là dũng giả này đã nói rằng đánh bại một kẻ không có tên tuổi đàng hoàng sẽ làm ô uế danh dự của mình. Kết quả là anh ta lỡ mồm đặt cho Guy cái họ Crimson luôn, và điều đó cũng đã chính thức thiết lập mối quan hệ đặc biệt giữa họ. Sau lần đặt tên đó, Rutora đã mất đi rất nhiều thần lực và phải nằm trên ranh giới sinh tử. Sau khi tỉnh lại, hai người họ tiếp tục giao chiến với nhau mà không thể phân thắng bại. Dù trên thực tế là Guy có thể đánh bại Rutora, nhưng anh ta đã khao khát một kết quả hòa hơn là chiến thắng. Cứ thế hai người họ vừa đánh vừa dần trở nên thân thiết, cho đến khi họ cùng nhau đi đến một cuộc đấu khác, đó là một ván cờ, nơi Rutora sẽ dùng con người để thống nhất và duy trì hòa bình cho toàn thế giới, còn Guy sẽ thông qua các ma vương để làm điều đó. Ai đến được đích trước sẽ là người chiến thắng, và đó cũng là tiền đề để Guy thành lập ra Hiệp hội Bảo an Thế giới, Hội đồng Ma Vương. Sự thật số 7, harem của Guy. Là một người đứng trên đỉnh cao của tất cả, nhưng Guy cũng có một cuộc sống thân túy, chứ không nhung gấm lộ là thế thiếp bạt ngàn như mấy vị hoàng đế ngày xưa. Tuy vậy, bên cạnh anh ta vẫn luôn có những người nguyện thể trung thành và luôn hướng trái tim về Guy. Người đầu tiên đó là em gái của Vedanava, Chân Long Veshado. Mối quan hệ của họ bắt đầu sau lần Guy gặp Vedanava và được ông ta công nhận sức mạnh. Với lý do ghen tị vì Guy được anh trai mình công nhận, nhưng thực chất là muốn kiểm tra thực lực của Guy, nên Veshado đã buông lời thách đấu. Sau đó hai người họ đã đánh nhau đến mức khiến trục của trái đất bị lệch và biến cả một vùng đất thành nơi sừng giá vĩnh viễn không ai có thể sống được. Cuộc gặp gỡ định mệnh với Veshado đáng nhớ đến mức trong trận chiến đó, Guy đã tự mình thức tỉnh được kỹ năng tối thượng vua kiêu ngạo Lucifer. Ấn tượng với điều đó và cả khí chất trong con người của Guy, Veshado đã chuyển sang định cư luôn ở chỗ anh chàng theo kiểu một ngày nào đó trái tim của anh sẽ thuộc về em thôi. Cơ mà hai chị em nhà Long Trống toàn chạy theo trai thôi anh em ạ. Hai nàng harem tiếp theo của Guy là Misery và Ren. Thực tế gọi họ là cấp dưới trung thành của Guy thì đúng hơn, nhưng mức độ cuồng Guy của họ cũng không hề thua kém Veshado chút nào đâu nhé. Misery và Ren đã tự nguyện đi theo dưới trướng của Guy chứ không hề bị ép buộc, và để cho Guy được vui vẻ tận hưởng cuộc sống, họ đã hoàn thiện rất nhiều từ kỹ năng nấu ăn, nhảy múa đàn hát cho đến nắm bắt tình hình tình báo trên thế giới. Tấm cái váy lại là theo kiểu lo cho từng miếng ăn đến giấc ngủ, rồi lo cho cả công việc anh em. Sự thật số 8, sức mạnh của Guy. Guy Crimson được coi là một trong những thực thể mạnh nhất trên thế giới, và thậm chí còn được coi là ma vương mạnh nhất. Ở thời điểm ở minh giới, Guy đã được coi là sức mạnh tuyệt đối và là hiện thân của bóng tối khiến toàn bộ minh giới khiếp sợ. Vâng, dĩ nhiên là trừ Diablo. Trong một lần tranh giành quyền lực tối cao ở minh giới, từng có hai ác ma nguyên thủy liên thủ với nhau nhằm hạ gục Guy, nhưng kết cục vẫn nhận thất bại. Khi lên nhân giới, anh ta mạnh đến mức ở những dòng thời gian trước, khi Rimuru chết, chính Guy là người đã cầm chân Milim và được cho là người đã giết chết Chronoa khi thím này làm loạn. Ngoài ra, mỗi khi Vedoran nổi cơn ngáo thích đi đập phá lung tung, Guy cũng là người đứng ra vả cho Vetaku chết đi sống lại. Anh cũng đã giao chiến ác liệt với diệt giới Long trong 3 tháng liền, khiến thanh niên mạnh cỡ Long Trống này phải trốn sang ngoại giới. Hay anh ta còn có thể vừa đánh vừa đồ giỡn nhưng vẫn đả bại hoàn toàn Leon Cromwell, khiến thanh niên này tâm phục khẩu phục hoàn toàn. Về kỹ năng tối thượng,
Do ở Light Novel đến tận volume 18 vẫn chưa có đất diễn cho Guy, nên mình sẽ sử dụng thông tin từ web novel cho phần kỹ năng của Guy nhé. Guy sở hữu kỹ năng tối thượng thần vực thảm Noden, được tiến hóa từ vua kiêu ngạo Lucifer. Nó cho phép Guy sao chép bất kỳ kỹ năng tối thượng nào khi nhìn thấy. Đặc biệt hơn là bản sao chép cũng có khả năng vận dụng được 100% sức mạnh của bản gốc. Với nó, Guy đã sao chép thành công vua phẫn nộ Satanen từ Milim, cho phép gia tăng sức mạnh theo cơn giận, và anh đã giữ cho nó hoạt động vĩnh viễn ở mức 40% tiềm năng thực sự, trong khi có thể sử dụng các kỹ năng khác. Dựa trên phân tích bản thân, Guy chỉ có thể xử lý 90% tiềm năng thực sự của vua phẫn nộ Satanen mà không đánh mất bản ngã của chính mình. Hai kỹ năng thứ hai được sao chép là vua thuần khiết Metatron của Leon Cromwell, cho phép lấy năng lượng tinh khiết nhất có thể từ bất cứ thứ gì, và người sở hữu còn có thể sử dụng ma thuật ánh sáng cùng ma thuật thánh. Sức mạnh được dùng để thanh tẩy các ác ma. Trên thực tế, Guy cũng không khai thác tuyệt đối kỹ năng này được như Leon. Anh cũng sở hữu các kỹ năng khác như tăng tốc suy nghĩ lên 1 triệu lần hay có thể ngưng động thời gian. Với Calamity Cloud, Guy còn có thể tung ra một đòn tấn công có đặc tính độc, gây ăn mòn tâm trí mục tiêu cực kỳ khủng khiếp. Anh ta cũng có thể dự đoán các bước di chuyển của đối thủ trong trận chiến bằng kỹ năng Clairvoyance. Về ma pháp, Guy sở hữu kỹ năng lời chúc tử vong, cho phép anh ta giải phóng ánh sáng đen xuyên qua tất cả vật chất. Nó mạnh đến mức có thể làm thay đổi cấu trúc của tế bào di truyền của các mục tiêu. Phạm vi bán kính tối đa của phép thuật là 10 km, và để kích hoạt ma pháp, Guy cần triệu hồi và nghiền nát một ngọn lửa đen trong tay để ánh sáng đó khuếch tán. Do tác dụng làm thay đổi cấu trúc của tế bào di truyền, ma pháp này gây đột tử tới 99,9999%, 0,0001% sống sót thì sẽ biến thành ma vật. Guy cũng sở hữu khả năng kiếm thuật thượng thừa đến mức có thể áp đảo Chloe, kiếm sĩ thượng thừa của thế giới Slam, với thanh Demon's World được rèn từ nguyên tố vật lý cứng nhất được gọi là lõi của ngôi sao và được coi là một trong những thanh kiếm mạnh nhất còn tồn tại. Guy tự tin có thể càn quét mọi chiến trường và khiến mọi kẻ thù phải quy phục dưới chân mình. Vừa rồi chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu tất tần tật về Guy Crimson thông qua video 8 sự thật thú vị về Guy. Hy vọng những thông tin chúng ta đã thu thập có thể giúp được anh em hiểu thêm về bộ truyện của mình. Và nếu có gì sai sót, hãy để lại ý kiến của mình ở phần bình luận video nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.